chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Long Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ thử biến quạt treo tường như này thành quạt để bàn như thế nào nhé. Rồi, cái quạt treo tường sau khi mình tháo ở trên tường ra thì đây, được cái quạt như này. Tất nhiên anh em phải chọn cái quạt nào chạy được nhá, không bị hỏng góc các thứ gì. Đây mình kéo lại một quạt như này, công tắc này. Cái quạt treo tường này của nó thì cũng giống như là cái quạt bình thường của chúng ta thôi. Đây treo tường thì nó sẽ có cái dây này câu ra ngoài này, có sang cái đoạn dây này. Về đầu tiên anh em phải nối dây nhá, nối thành một cái dây có dây cắm như này. Đó. Rồi, bình thường là để như này thì chúng ta vẫn đã có thể dùng được rồi. Tuy nhiên thì nó hơi bị nó hơi cong lên ấy. Đây này, anh nghiêng này. Nó kiểu hơi cong lên ấy. Nên không, cái này việc ra sẽ phải chế thêm là mình sẽ lắp thêm cho nó một cái, làm cho nó một cái chân nữa, như kiểu một cái bàn ấy. Rồi, công việc hôm nay chỉ thế thôi. Tháo ra này, đi dây vào như này. Bởi vì theo thường người ta sẽ ngắt dây này, anh em đi một sợi dây vào như này. Công tắc đây, cái này thường nó sẽ có một dây thút năng, một dây công tắc ở đây. Đó. Rồi để chế chân thì mình sẽ lấy miếng gỗ này. Đây, có miếng gỗ này, kiếm được miếng gỗ này, gỗ miếng nhé anh em. Gỗ này là gỗ dán đấy, chẳng phải miếng đâu. Đó. Đây, mình sẽ cắt cái gỗ này. Đây, cái gỗ này thì một cái là khoảng 10 phân anh em ạ. 10 phân. Mình sẽ đặt hai miếng này, sẽ cắt một cái khoảng là 20 phân. Rồi, 20 phân. Đó, có cái đinh này. Đổ hết cái đinh này này. Rồi để cắt thì mình sẽ sử dụng cái máy cắt Power Can này. Dùng máy này. Chúng ta sẽ dùng một cái lưỡi để chuyên để cắt gỗ của Makita. Lưỡi cắt gỗ của Makita. Cái này chuyên để cắt gỗ này. Đó. Mình dùng cái lưỡi này. Tay này, cái lưỡi này. Rồi, sẽ sử dụng cái lưỡi này để cắt nhá. Đây, dùng máy cắt đây.
Rồi mình cắt được 4 tấm như này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ dùng cái bịch này. Đấy, bỏ ra. Đóng vào đây. Vậy mình đã đóng một cái ghế rồi. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ lắp quạt lên đây, khoan. Mình lắp làm sao cho cái đầu quạt như này này. Cái đầu quạt này nó hơi lệch ra ngoài một tí này này. Đây chúng ta sẽ khoan này vào đây. Rồi, mình kiếm được 4 con vít này, chúng ta sẽ khoan cái quạt này vào. Khoan xong 4 cái ốc này, như vậy nó rất cố định rồi. Rồi bây giờ cắm điện check thử nhá, dây của nó này. Rồi sẽ cắm vào đây. Mát phé phé luôn này nhỉ. Nó khỏe phết mà. Rồi, sao mình cuốn lại cái dây điện thế này nữa.
Rồi như vậy ngày hôm nay thì chúng ta đã chế thành công chiếc quạt treo tường thành quạt để bàn đó. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay về nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Nóng vãi chưởng rồi anh em ạ, nắng này.